Hello everybody, my name is Thi. Welcome to Spoken Vietnamese Plus. Today we're going to be learning about the word có and its common collocations. Có means to have. I have money. Tôi có tiền. Tôi có tiền. Tôi có tiền. Có means there is, there are, etc. There is a gas station near my home. Gần nhà tôi có một cây xăng. Gần nhà tôi có một cây xăng. Gần nhà tôi có một cây xăng. Có can be used to form a yes-no question. Does it hurt? Có đau không? Có đau không? Có đau không? Không có before a verb is an emphatic way to deny something. For example, does not hurt. Không có đau. Không có đau. Không có đau. Đừng có before a verb. Don't do something. Sometimes có is omitted. Don't you lie to me. Đừng có xạo. Đừng có xạo. Đừng có xạo. Có thể is can or maybe. I can help you learn Vietnamese. Tôi có thể giúp bạn học tiếng Việt. Tôi có thể giúp bạn học tiếng Việt. Tôi có thể giúp bạn học tiếng Việt. Nếu plus subject plus có plus verb is used to form a conditional statement. Sometimes either nếu or có can be omitted. If you do love me, then love me now. Nếu có yêu tôi thì hãy yêu tôi bây giờ. Nếu có yêu tôi thì hãy yêu tôi bây giờ. Nếu có yêu tôi thì hãy yêu tôi bây giờ. This is a famous line in a famous song in Vietnamese. Có bao giờ? Have you ever? For example, have you ever eaten dog? Bạn có bao giờ ăn thịt chó chưa? Bạn có bao giờ ăn thịt chó chưa? Bạn có bao giờ ăn thịt chó chưa? Có khi nào ... không? Is it possible that you misremember? Có khi nào bạn nhớ nhầm không? Có khi nào bạn nhớ nhầm không? Có khi nào bạn nhớ nhầm không? Có before a quantity plus ha. This is used to emphasize that this quantity is very small. For example, how much is your monthly salary? Only $1,000. Lương tháng bạn bao nhiêu? Có 1.000 đô hà. Lương tháng bạn bao nhiêu? Có 1.000 đô hà. Lương tháng bạn bao nhiêu? Có 1.000 đô hà. Thank you for watching.